Sau đây là kết quả xổ số Đà Nẵng thứ 7 ngày 2 tháng 11 năm 2024. Giải 8 trị giá 100.000 đồng, các vé tận cùng mang số 3, 1. Giải 7 trị giá 200.000 đồng, các vé tận cùng mang số 5, 9, 2. Giải 6 trị giá 400.000 đồng, các vé tận cùng mang số 2331 9775 1000. Giải 5 trị giá 1 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 9832. Giải 4 trị giá 3 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 70173 91549 11086 14971 04936 53217 43034. Giải 3 trị giá 10 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 18814 04019. Giải nhì trị giá 15 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 74801. Giải nhất trị giá 30 triệu đồng, các vé tận cùng mang số 70349. Giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 65740. Xin nhắc lại, giải đặc biệt trị giá 2 tỷ đồng, các vé tận cùng mang số 65740.